Thế giới hôm nay xin được chào đón các bạn. Ít hay nhiều lần chúng ta đã thấy và nghe qua ba từ ngày tận thế thông qua sách báo hoặc truyền thông. Nổi tiếng nhất là lời đồn về ngày tàn của trái đất vào năm 2000, khi có dự đoán băng Nam Cực sẽ tan hoàn toàn và nhấn chìm tất cả sinh linh trong cơn đại hồng thủy. Nỗi sợ chiến tranh thế giới thứ ba vào năm 2010 hay lời đồn gây sợ hãi về ngày diệt vong gần nhất là ngày 21 tháng 12 năm 2012, bởi đó là ngày cuối cùng trên lịch của người Maya, một nền văn minh cổ xưa có khả năng dự đoán tương lai. Tuy rằng nhân loại hiện tại vẫn sống bình yên sau những ngày thấp thỏm, nhưng có bao giờ bạn đặt câu hỏi, nếu một ngày tận thế thật sự xảy ra, đâu sẽ là nơi mà loài người cần đến ẩn náu, với hy vọng sẽ sinh tồn sau thảm kịch? Ngay bây giờ, chúng ta hãy cùng nhau khám phá 7 địa điểm an toàn nhất phải đến cho ngày tận thế. 7. Iceland. Đứng thứ 7 trong bảng xếp hạng, Iceland là một đất nước lý tưởng để nhân loại ẩn náu nếu đại dịch zombie xuất hiện ở đời thực. Đơn giản là vì vị trí địa lý của Iceland nằm rất cách biệt với thế giới, phải đến hàng trăm dặm biển để đến với các quốc gia láng giềng, trong khi zombie mà chúng ta biết trên phim ảnh đến hiện tại đều hoàn toàn không biết bơi. Mà nếu chúng có thể biết bơi trong tương lai đi chăng nữa, thì Iceland cũng nằm quá xa tầm với. Dù bị cô lập ở Iceland thì bạn vẫn hãy cứ yên tâm rằng chúng ta sẽ không phải sử dụng tới 1001 bí kíp sinh tồn, bởi lẽ Iceland hoàn toàn không phải là đảo hoang. Nguồn tài nguyên thiên nhiên ở đây vô cùng dồi dào trù phú để trồng trọt chăn nuôi. Quốc gia này nằm trên vành đai núi lửa Đại Tây Dương với hàng ngàn núi lửa vẫn đang hoạt động, nên nguồn năng lượng địa nhiệt ở đây chính là vô tận. Năm 2017, Iceland thậm chí còn nghiên cứu thành công cách để khoan vào lõi núi lửa và khai thác năng lượng nhiệt từ đá magma, nên các bạn cứ yên tâm là sẽ luôn có đủ điện để các bạn cập nhật tin tức về zombie mỗi ngày. Không những vậy, Iceland chính là một trong những quốc gia thuộc top đầu thế giới với chỉ số GDP, thu nhập bình quân đầu người, và hiên ngang nằm ở vị trí số 1 về chỉ số phát triển con người. Nếu hệ thống y tế, phúc lợi xã hội và ngân hàng nơi đây đã có thể đứng vững qua những cuộc khủng hoảng kinh tế thế giới trước đây, thì zombie cũng không phải là vấn đề đáng lo ngại lắm với họ. Cứ cho là trường hợp zombie thật sự có thể xâm nhập Iceland đi, thì người dân nơi đây sẽ vẫn trụ vững. Bởi lẽ họ sở hữu một căn cứ hải quân từ thời chiến tranh lạnh của Mỹ, đã được Mỹ đầu tư hơn 21 triệu đô la Mỹ vào năm 2017 để nâng cấp và duy trì hoạt động. Với lực lượng quân đội và trang thiết bị tối tân bảo vệ như thế, quốc đảo Iceland có thể tự tin giao chiến với bất kỳ thế lực nào, kể cả zombie. 6. Bán đảo Svalbard của Na Uy. Nếu thiên tai ập đến một cách bất ngờ và phá hủy hết tất cả thành tựu của loài người như trong bộ phim 2012, con người sẽ phải bắt đầu một thế giới mới, thì nơi mọi người cần tìm đến đầu tiên chính là bán đảo Svalbard của Na Uy. Bởi lẽ nơi đây sở hữu căn hầm chống tận thế được tạo ra để cứu rỗi nhân loại. Căn hầm hạt giống toàn cầu Svalbard Global Silver SGSV nằm sâu khoảng 120 m dưới lớp băng vĩnh cửu ở Bắc Cực, nơi có yếu tố địa chất ổn định, nằm ngoài vùng ảnh hưởng bởi chiến tranh hay nước biển dâng. Nơi đây lưu trữ 837.931 mẫu vật, ước tính khoảng 556 triệu hạt giống, được lưu trữ ở nhiệt độ 0 độ âm 18 độ C nhằm bảo quản chúng khỏi hư hỏng. Dù trong hầm có bị mất điện đi chăng nữa, thì cái tủ lạnh tự nhiên Bắc Cực cũng sẽ đảm bảo nhiệt độ trong hầm ở mức âm 8 độ C, đủ thấp để duy trì chất lượng hạt giống trong nhiều thập kỷ. Các chủng loại hạt đa dạng chủ yếu là lương thực, được lựa chọn kỹ lưỡng nhằm đảm bảo khả năng sinh trưởng tốt, cả trong điều kiện khắc nghiệt. Năm 2015, cuộc nội chiến ở Syria đã tàn phá nặng nề thảm thực vật ở nơi đây. Nhưng may mắn thay là ngân hàng hạt giống Svalbard đã thực hiện nhiệm vụ cao cả là khôi phục lại các cây giống được bảo tồn và giúp chúng phát triển. Do vậy, căn hầm này không chỉ có khả năng giúp trái đất hồi sinh lại thành một hành tinh xanh sau tận thế, mà nó đã và đang giúp nhân loại bảo tồn các hạt giống có nguy cơ tuyệt chủng do biến đổi khí hậu hoặc chiến tranh. 5. Geneva của Thụy Sĩ. Trong một tương lai không xa, chiến tranh thế giới thứ ba có thể xảy ra và đưa thế giới chìm trong biển lửa, thì nhân loại hãy mau chóng tìm đến Geneva của Thụy Sĩ. Đơn giản là vì Thụy Sĩ là nước có truyền thống lâu đời về sự trung lập. Đã không có bất kỳ cuộc chiến tranh nào xảy ra ở đây từ năm 1815 và là nơi có trụ sở chính của nhiều tổ chức quốc tế quan trọng như Ủy ban chữ thập đỏ quốc tế ICRC. Thế nên khả năng tồn tại của Thụy Sĩ trong chiến tranh toàn cầu là lạc quan hơn cả. Vậy có gì đặc biệt ở thành phố Geneva? Geneva được mệnh danh là thành phố yên bình nhất thế giới, với cảnh quan thiên nhiên dịu dàng thơ mộng, khí hậu ôn hòa, luôn nằm trong top các thành phố đáng sống nhất thế giới. Nơi đây có thể khiến bạn quên đi nỗi sợ hãi của chiến tranh khốc liệt và tận hưởng cuộc sống an nhàn.
Nếu bạn vẫn chưa thấy an toàn khi máy gia tốc hạt lớn LHC nằm gần đó, với một đường dài hầm vòng tròn chu vi 27 km, nằm sâu đến 175 m dưới mặt đất, sẽ cung cấp nơi trú ẩn lâu dài khi cần tránh nạn. Chiếc máy gia tốc hiện đại và lớn nhất thế giới này thừa sức cung cấp năng lượng để giúp Thụy Sĩ sinh tồn qua chiến tranh mà không còn phụ thuộc vào bất kỳ quốc gia nào khác. 4. Hầm trú ẩn núi Cheyenne, bang Colorado, Mỹ. Khi cuộc chạy đua vũ trang giữa các nước ngày càng trở nên khốc liệt hơn bao giờ hết, thì nỗi lo sợ về chiến tranh hạt nhân chính là một kịch bản có khả năng cao nhất xảy ra đến thời điểm hiện tại. Địa điểm an toàn mà loài người nên nhanh chân đến ẩn náu chính là hầm trú ẩn ở núi Cheyenne, bang Colorado của Mỹ. Đây là khu vực phức hợp, được xây dựng từ thời chiến tranh lạnh với mục đích bảo vệ Mỹ trước máy bay ném bom của Liên Xô. Căn hầm tọa lạc sâu 1,6 km trong núi này được thiết kế vô cùng kiên cố, có thể chống chịu được một cuộc tấn công hạt nhân 30 megaton, tương đương với 3 triệu tấn thuốc nổ TNT. Căn cứ được cách ly hoàn toàn với thế giới bên ngoài, với khả năng tự cung cấp trong một thời gian dài với máy phát điện, nhà máy nước và hệ thống sưởi, làm ẩm riêng. Mới đây, Lầu Năm Góc đã ra lệnh cho một số đơn vị chủ lực của Bộ Tư lệnh chuyển đến làm việc trong hầm để đề phòng viễn cảnh tồi tệ nhất do dịch Covid gây ra. Qua đó, phần nào chứng minh cho khả năng trú ẩn toàn diện của hầm Cheyenne trong kế hoạch ứng phó với viễn cảnh tận thế của chính phủ Mỹ. 3. Hầm tránh bom Greenbrier, bang Virginia, Mỹ. Khác biệt với hầm Cheyenne, bom keo bí mật này được xây dựng bên dưới khách sạn sang trọng Greenbrier với sức chứa hơn 1.000 người. Mục đích thiết kế của căn hầm là để bảo toàn tính mạng của toàn bộ Quốc hội Mỹ đương nhiệm, gồm 100 thượng nghị sĩ, 435 hạ nghị sĩ và khoảng 500 nhân viên phục vụ khi chiến tranh hạt nhân nổ ra. Khách sạn Greenbrier có địa thế đắc địa là không nằm quá xa thủ đô Washington và được che chắn bởi các dãy núi. Những dãy núi này làm nhiệm vụ ngăn ngừa và lọc bỏ các mây và khói bụi phóng xạ nếu Washington bị tấn công. Nơi đây là địa điểm nghỉ dưỡng thân quen của nhiều chính trị gia và thậm chí còn có lời nói đùa rằng Tổng thống Mỹ Eisenhower chọn Greenbrier để xây hầm vì ông mê đánh golf ở đây. Tuy hiện tại thì căn hầm được sử dụng như một địa điểm tham quan và là nơi chứa đồ, chứ cũng chẳng còn là bí mật chiến tranh gì nữa, thì bom keo này vẫn liên tục được bảo dưỡng tốt để có thể sử dụng trú ẩn trong tương lai khi ngày tận thế tới gần. 2. Châu Phi. Châu Phi luôn được biết đến với các nổi chiến sắc tộc đẫm máu và khí hậu khắc nghiệt, nhưng nơi đây lại nằm trong danh sách những địa điểm an toàn khi trái đất tàn vong. Lý do bởi vì lãnh thổ rộng lớn của châu lục lớn thứ 3 thế giới này, thế nên châu Phi ít khi phải chịu ảnh hưởng do thiên tai gây ra. Nguồn khoáng sản vô cùng phong phú với trữ lượng dầu mỏ và khí đốt có thể khai thác để sinh tồn trong một khoảng thời gian dài. Nhưng vào dòng chảy lịch sử, châu Phi đã là cái nôi của loài người từ thời tiền sử khi các nhà khảo cổ phát hiện nhiều hóa thạch của loài vượn người, tổ tiên của chúng ta ngày nay nơi đây. Cộng với nền văn minh sông Ninh huyền thoại của nhà nước Ai Cập cổ đại đã từng phát triển rất rực rỡ ở châu lục này. Các nhà khoa học đủ cơ sở để tin tưởng vào sự hồi sinh của nhân loại ở châu Phi. Dù vậy, nếu phải di cư đến châu Phi để sinh tồn, mọi người hãy nên lựa chọn trú ẩn ở những cao nguyên như Ethiopia hay Lesotho để có thể sản xuất lương thực ở lục địa đen mà không lo bị đói nhé. 1. Sao hỏa. Nếu phải đối diện với một kịch bản tồi tệ nhất là trái đất nổ tung và hoàn toàn bị hủy diệt trong tương lai, con người cần phải di tản sang một hành tinh khác để tránh bị tuyệt chủng. Sao hỏa là nơi được giới thiên văn và các nhà khoa học đánh giá cao nhất về khả năng di cư của loài người đến hành tinh này. Một phần bởi hành tinh này nằm trong hệ mặt trời và có khoảng cách gần nhất với trái đất. Hơn nữa, các nhà khoa học luôn đặt niềm tin về dấu vết của sự sống đã từng tồn tại trên hành tinh đỏ này từ hàng tỷ năm về trước. Trong một công bố gần nhất vào năm 2019, các nhà khoa học đã tìm ra bằng chứng mạnh mẽ về tàn tích sự sống trên sao hỏa khi họ tìm thấy một số hợp chất hóa học có tên là thiophene, một loại hợp chất hữu cơ trên mẫu đất 3,5 tỷ năm tuổi trên hành tinh này. Dù là một tín hiệu rất đáng mừng, nhưng để dẫn đến kết luận chính xác về dấu hiệu của sự sống trên sao hỏa, NASA sẽ gửi 2 robot sinh học tự hành trong năm 2021 để đào sâu về bề mặt hành tinh và tìm ra sự sống trong đó. Bên cạnh NASA, để củng cố cho ước mơ sao hỏa của mọi người, thì tỷ phú Elon Musk, người sáng lập ra tập đoàn công nghệ vũ trụ SpaceX, đã luôn không ngừng bày tỏ tham vọng biến sao hỏa thành thuộc địa của loài người. Ông đã từng lên tiếng chê trách sự chậm chạp và cố chấp của NASA và tuyên bố kế hoạch đưa 1 triệu người lên sao hỏa vào năm 2050 để xây dựng thành phố. Ông Musk tự tin rằng sẽ có ngày giá vé lên sao hỏa sẽ xuống dưới mức 100.000 đô la Mỹ, tương đương 2,3 tỷ đồng, để mọi người trên trái đất đều có thể đặt chân lên sao hỏa. Tuy là phải tiêu tốn cả gia tài cho một kế hoạch hết sức điên rồ và khó nhằn, nhưng nếu trái đất sẽ tận vong trong nay mai thì chúng ta cũng còn gì để mất mà không thử xem.
Trên đây là 7 nơi tuyệt vời để chúng ta sống sót nếu tận thế xảy ra. S đã có nơi cho riêng mình rồi, còn bạn thì sao? Bạn đã lựa chọn được địa điểm nào chưa? Hãy để lại dưới phần bình luận nhé! Cảm ơn các bạn đã xem video. Nếu thích nội dung hôm nay, các bạn hãy like, share và đăng ký kênh Thế giới hôm nay nhé. Hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.